Dung Ho is a traditional Vietnamese folk art, hand-printed and made entirely from natural materials. These carved woodblocks made it possible to produce prints for the masses centuries ago. In the past, families would buy a new painting each Vietnamese New Year. But war against France nearly killed the art in the 1940s. So how is this traditional craft still standing? The Nguyen Hữu family is one of the last still making these paintings in Dung Ho village, where the art got its name. Nguyen Hữu Qua learned the craft from his father, and is now passing it on to his own son. Together they restore old woodcuts and create new designs, all chiseled by hand. Cái tranh đồng hồ nó là sản phẩm vừa lao động thủ công nhưng lại cả lao động về mỹ thuật nữa. This is the most intricate and time-consuming part of the process. A design can take up to a week to finish. Once a set of woodcuts are complete, Qua's wife coats a plank with paint. This yellow comes from senna flowers. She saturates the woodcut and aligns the tick marks on the wood with the dots on the paper to ensure she presses down in the right spot. They can print up to 200 pages in one sitting. In the past, this method was essential to meeting high demand. People used to fill their homes with Dung Ho paintings during the Vietnamese New Year, Tet. Ngày xưa là các cụ treo theo năm, mỗi năm treo một lần. Cứ vào những ngày Tết các cụ chơi tranh, mua tranh về dán treo. Sau mấy ngày Tết các cụ lại bỏ. Just one painting can use up to 5 different woodcuts. Each woodcut layers a print of one color and design on top of a slightly different one. Their ancestors painted only with colors they could get from nature: red, green, and yellow. Để với ngày xưa thì với mục đích là giá rẻ. Nhưng mà đến bây giờ thì nó có giá trị về môi trường và nó có một cái giá trị về văn hóa. Và nó tạo ra một cái hồn cốt của dòng tranh Đông Hồ, và đó là cái hồn của dân tộc. Black is always the final color and the most detailed print. Qua sometimes stamps just the outline and paints the rest by hand. But he wouldn't consider this Dung Ho, since he uses non-traditional colors. Nguyen Thi Oen does this too. She's one of the most respected artists in the village. Từ trên rừng xuống đáy biển, đồi núi thiên nhiên mới tạo thành một bức tranh Đông Hồ. She dropped out of school at age 15 to work in Dung Ho. Today, she's the only female Dung Ho artist to have ever received the title of Meritorious Craftsman from the president, a high honor usually only granted to elder men in her village. Đấy là một cái vinh dự lớn lao nhất đối với tôi, cũng là để đáp ứng những cái công sức, những cái giữ gìn những cái bản sắc dân tộc của quê hương mình. She married into the Nguyen Hữu family and runs her own workshop with her husband Hoa, who's Qua's brother. Ở đây những cái bộ tranh này là gần như là bộ tranh cụ vẽ cách đây khoảng 50 năm. Dung Ho paintings always portray everyday life and Vietnamese values. Là một bức tranh nói về cái tình mẫu tử và cầu mong cuộc sống no đủ. And while the themes haven't changed much over time, people's customs have. Today, frames protect the images, so people keep them for longer instead of replacing them every new year. And Western influence has changed tastes. The folk art is rarely hung in the more modern homes of today. With such low demand, most Dung Ho artists have moved on to more lucrative trades. Thực ra trong làng Đông Hồ bây giờ mà chỉ còn có 2 hộ làm tranh thì thực ra nó cũng là một điều cũng hơi buồn. Thực ra đối với bạn bè quốc tế khi đến làng tranh Đông Hồ, they now make bigger pieces to keep up with customers' needs. Bây giờ thì nhà to, nhà cao tầng, cho nên là khách hàng là hay mua những bức tranh to. Không cái nghề thì có thể nhàn được, nhưng làm cái nghề này nó vất vả nhất. Owen often revises traditional designs by adding more details. Cũ thì để độc làm của các cụ ngày xưa thì mình thì có của mình phát triển chứ. Làm nghề mà không phát triển thì làm sao mà tồn tại được. Bức tranh này, bức tranh Vinh Quy Bày Tổ của các cụ ngày xưa này. Bức này của cô mới sáng tác này. Nhưng mà luôn lúc nào giữ những cái bản sắc của ông cha cũ kỹ mình để lại. Và sưu tầm những cái cũ và sáng tác những cái mới. The origin of Dung Ho is disputed, but many say it was developed around the 1500s.
The trade expanded in Vietnam for centuries and eventually flourished until war broke out against the French colonizers in the 1940s. 1930 đến 1945 mà nó vẫn còn nhưng cũng giảm dần, đúng không? Vì dân đói khổ. Dong Ho artists couldn't keep running their businesses, and some started repurposing their woodcuts to survive. Indochina's interior was one Thì lúc không làm được thì có khi có người lại mang ra để che chuồng gà, để che chạn bát. Thậm chí có người lãng phí bổ chẻ ra để lấy củi đốt. Có nhà thì người ta cẩn thận thì người ta chôn, người ta cất. Có người thì vội quá, giặc nó càn quét thì cốt chạy lấy cái thân, đúng không? Làm sao mà giữ được? A historic conference began in Geneva. The industry didn't come back until the war ended in 1954. Out of it was to come a ceasefire and a division of... That's around the time Hua and Kwa's father, Gwen Hu Sam, formed an artist cooperative to help revitalize Dong Ho. Sam even received national recognition. Bằng khen của cụ treo đấy. Cụ đã từng được gặp đại tướng Võ Đáp và tặng tranh đại tướng Võ Đáp. Đây, cụ ngày xưa là được một cái giải thưởng của chương trình nghệ thuật Đông Dương. Dong Ho's comeback was short-lived. Modernization slowed down the business and forced the cooperative to disband in the 90s. The Gwen Hu family had to produce and sell different products to stay open. Hua still makes coloring books and calendars today. Nếu mà không những lúc đấy mà mình không kiếm thêm những cái nghề khác thì mình không nuôi sống được nghề của mình, không giữ được nghề của mình. The pandemic has hurt business even more. Kwa's income is down 40% compared to before. He says an artist can make an average of $130 a month nowadays, around $100 less than the country's average salary. So Kwa and Wayne aren't sure if their children and grandchildren will be able to live off of this work. Thì ai cũng muốn nghề phát triển, như tất cả đều phải phụ thuộc vào đầu ra. Đầu ra mà nó phát triển thì người làm nghề mới phát triển được. But no matter what, the family will preserve the art in every way they can. They have over 2,000 woodcuts in their collection today, and around 600 of them were passed down from their father. Ở tầng 1 thì không ẩm nó có, nó dễ học. Còn mình để tầng 3. Rất nhiều loại. Loại to có, loại bé có. Thường là những ván cũ thì có lẽ nó cũng chỉ độ khoảng hơn 100 năm, gần 200 năm. Cuối thế kỷ 19 thôi. Thì ta để bảo tồn và ta để làm cái lưu niệm và cái cơ sở cho cái ván mới bây giờ. Đối với cá nhân tôi thì tôi cũng tận tâm tận lực trong cái việc bảo tồn, phát triển, đào tạo thế hệ con cháu nhà tôi để duy trì cái nghề này. Nhưng mà tôi cũng vẫn còn có một chút lo lắng về cái đầu ra sản phẩm, về cái đảm bảo cuộc sống cho các nghệ nhân tương lai. Bởi vì những cái bản sắc gỗ đấy nó là những cái mà của ông cha cụ kỵ mình để lại, là những cái bản sắc của quê hương. But hard times didn't stop the Gwen Hu family before, so they planned to keep going. Hàng mã mà nó phát triển như thế thì nhiều khi mình cũng muốn bỏ nghề. Nhưng mình nói chung là cũng là yêu nghề thì mình gắn bó thôi. Thì chắc chắn rằng mình chỉ có khi nào mình mất thì lúc đó mới rời khỏi cái nghề này thôi, chứ còn cái tranh đồng hồ đối với tôi nó là một cái cuộc sống hàng ngày, nó là một cái sinh hoạt văn hóa trong gia đình.